kiến thức nó tương đối đơn giản và cơ bản. And I want to leave some time for questions. Tôi sẽ dành một chút thời gian cho các bạn để các bạn đặt câu hỏi trong bài nói này. And you better come up with questions, because if you do not, we will come up questions for you. Và chúng tôi cũng mong có câu hỏi từ các bạn. This morning we were talking about the focus echo exam, and I wanted to go over some basic things about a focus echo exam. Chúng tôi sẽ có một cái buổi để nói với các bạn về thăm khám siêu âm, và bây giờ chúng tôi sẽ tập trung vào cái quá trình khám siêu âm. And we will be leaving this talk and the other talks for you to use to train each other. Chúng tôi sẽ có cái thời gian để dành cho các bạn để mình sử dụng. So we'll cover some cardiac anatomy, the basic echo protocol, standard views, and I'll show you some common pathologies. Mục đích của cái này thì đầu tiên chúng ta sẽ đi lướt qua về giải phẫu của tim, sau đấy là một cái mẫu để trả lời kết quả siêu âm, những mặt cắt cơ bản, các kỹ thuật xương cơ bản và một số bệnh tim thường gặp. So you know that the heart is difficult to image with ultrasound because it is very protected. Chúng ta thấy rằng với tim thì chúng ta chỉ có thể thăm khám bằng chúng ta nên thăm khám bằng siêu âm, tại vì quả tim phải bảo vệ rất là chặt chẽ trong lồng ngực. There are the ribs, the lungs surrounding it, so it makes it difficult to see with ultrasound. Tim thì bao bọc bởi xương và phổi, cho nên là tương đối khó khăn trong quá trình thăm khám bằng siêu âm. So the basic echo protocol is using the handhelds. We are just doing two-dimensional imaging and color flow Doppler. Nếu chúng ta sử dụng những thiết bị siêu âm cầm tay thì chúng ta sẽ sử dụng được cái siêu âm 2D và Doppler. We spend most of our time in the parasternal window, looking at the parasternal long and short axis views. Chúng ta trong cái phần lớn thời gian chúng ta làm siêu âm thì chúng ta dùng các mặt cắt ở trục ngắn và trục dài cạnh ức. So in cardiology, we love abbreviations. Với các nhà siêu âm thì chúng ta thích những cái hình ảnh. But you know, or you will be learning most of these. Và chúng ta đều mong muốn là đạt được những cái chỉ số. So standard views and technique. Bây giờ chúng ta sẽ đến những cái tiêu chuẩn về hình ảnh và kỹ thuật. We image most of our patients turned on their left side, which shifts the heart out from underneath their sternum. Khi chúng ta cho bệnh nhân làm siêu âm thì chúng ta thường cho bệnh nhân yêu cầu nghiêng sang bên trái để cho quả tim nó nằm sát nhất với thành ngực. So to see the long axis, the indicator on the probe is towards the patient's right shoulder. Khi để đạt được cái mặt cắt trục dọc cạnh ức trái đó thì chúng ta sẽ để sát cái bờ trái giữa với phần cái marker của cái dấu của đầu giò, chúng ta xoay về phía bên phải của bệnh nhân. And this is the anatomy that we see in the parasternal long axis view. Và đây là cái hình ảnh của một trái tim bình thường khi chúng ta nhìn được trục dọc cạnh ức trái. So of course we see the left atrium, left ventricle, aortic, and some of the right ventricle. Theo cái vị trí ông chỉ thì đầu tiên đấy là lý trái, then thất trái là ngoại chủ và thất phải. So this is the anatomy in a still image. This is looking at motion. Chúng ta sẽ quan sát từ cái hình ảnh khi chúng ta dựng hình cho tới cái vận động của quả tim. And for all the images, I like to look in a systematic fashion. Và khi đánh giá về vận động của quả tim thì tôi thích đánh giá về cái vận động của toàn bộ quả tim. I start with the left atrium, and I want to see if the left atrium is normal in size. Và khi đánh giá về vị trái thì tôi sẽ thấy là cái vị trái này nó ở vị rất bình thường. If the aorta is normal in size, the left atrium should be about the same size, maybe slightly larger. Nếu mà chính trường hợp chân bình thường thì ta thấy là cái kích thước của cái máy chủ như vậy mà cũng không bị giãn ra. Then I just follow the blood. Is the mitral valve normal? Is the left ventricle normal? Is the aortic valve normal? So the blood in, the blood out.
Trong cái trường hợp bình thường, tất cả các cấu trúc bình thường, van hai lá trên thất trái và van động mạch chủ bình thường, và máu sẽ chảy từ trái qua van hai lá xuống thất trái để lên động mạch chủ. The pericardium, the fibrinous pericardium, is usually the brightest structure around the heart. Cái màng ngoài tim cũng là cái màng sơ, nhưng tuy nhiên nó là cái thành phần sáng nhất trên cái hình ảnh của chúng ta thu được, cái phần bao quanh mặt ngoài của quả tim. And the walls of the ventricle, the posterior and septal walls, should be right about 1 centimeter in diameter. Ở đây thì là thấy là gì? Với cả cái phần sau đất trái và cách lên thất, với những cái trường hợp bình thường thì ta thấy là nó chỉ dày đến khoảng dưới 1 cm vuông, và dưới 1 cm. We covered this yesterday if you were here. One of the problems is not having enough gain on the control, and this is low gain. Cái mà chúng ta hay gặp nhất khi mà chúng ta mua được cái hình ảnh siêu âm không đẹp đấy là chúng ta để cái gain quá thấp. And then the other problem where we have excessive gain, too high of gain. Hoặc là chúng ta lại đặt nó quá cao. So we destroy the resolution. Và như vậy chúng ta làm cho các cái hình ảnh nó sẽ xấu đi rất nhiều. And then of course you can change the depth. This is a shallow depth. This is a deeper depth. Cũng như vậy với cả cái độ sâu của trường ảnh. Nếu chúng ta để cho trường ảnh bị nông thì chúng ta không quan sát được những cấu trúc phía sau. Nếu mà ta thu nhỏ vậy, chúng ta tăng cái độ sâu của trường ảnh thì chúng ta sẽ quan sát được cả những cấu trúc ở phía sau của quả tim. And then a wider sector and a narrow sector. All controls on the machine. Vậy thì chúng ta có thể điều chỉnh được cái độ rộng của trường ảnh. Thế từ mở rộng ra hay thu nhỏ lại tất cả những cái chức năng này trên máy. So the good news is that you control a lot of things. Và như vậy thì các bạn thấy rằng chúng ta rất là vui mừng, chúng ta có thể điều chỉnh được rất nhiều thông số. The bad news is that you control a lot of things that you can make worse. Một cái điều không hay là nếu mà chúng ta làm quá đi thì đôi khi thì lại làm cho hình ảnh nó trở nên tồi hơn. So this is looking at color Doppler with a normally positioned color box looking for mitral regurgitation. Đây là quá trình khi mà chúng ta cho cái nước lên, tín hiệu nước lên vào thì ta thấy cái dòng chảy nó theo cái hướng bình thường từ nhĩ xuống thất và đến động mạch chủ. Đồng thời chúng ta cũng có thể thấy là để có con hở hai lá cạnh nhau. And this is the long axis looking for mitral regurgitation where the box is not covering the left atrium. Nhưng mà đơn khi chúng ta để cái cửa sổ màu nó không đúng vào cái vị trí chúng ta mong muốn, thì thực ra chúng ta sẽ không quan sát được cái phần màu của vòng mũi trái. Chúng ta không đánh giá được cái hở hai lá. So this is good position, this is bad position. Vì vậy thì là cái vị trí tốt của cửa sổ màu lúc này phải là nằm ở cái vị trí ta muốn khảo sát. If you were looking for aortic insufficiency, both of these would be good position. Nhưng mà nếu mà ta tập trung quan sát vào động mạch chủ thì cả hai cái cửa sổ màu lúc này ở đây thì đều là tốt cả. So still in the parasternal window, if you rotate the transducer beam 90 degrees clockwise, then you can see the short axis. This is the long axis, this is the short axis. Cũng bắt đầu từ cái vị trí ta lấy cái mặt cắt trục dọc cạnh ức trái. Nếu ta xoay cái đầu dò của siêu âm đi 90 độ thì ta sẽ thu được mặt cắt trục ngắn cạnh ức trái. And now the transducer, the indicator on the transducer is pointing to the patient's left shoulder. Và như các bạn thấy là cái vị trí đánh dấu trên đầu dò siêu âm của chúng ta bây giờ sẽ quay sang bên vai trái. And at the level of the two papillary muscles, we see the short axis, the left ventricle as a circle. Ở đây thì ở mặt cắt cạnh ức trái, cắt ngang qua cột tơ, hai cột tơ thì ta thấy là cái vị trí của hai cột tơ của van hai lá cũng như là cái chu vi của bụng thất trái. And of course, at this level, we see the left ventricle, ventricular septum, right ventricle. Ở cái mặt cắt này chúng ta thấy là bụng thất trái cách trên thất và bụng thất phải dần dần như thế. Then you can sweep up to the mitral valve, aortic valve. But here, the short axis is in the center of the sector, and here it is off center. Ở đây các bạn thấy là gì?
tiên thì là cái hình ảnh bên tay trái của các bạn là cái vùng đất trái nó nằm ở giữa khung hình trông rất là đẹp, như bên tay phải các bạn khi đó là các bạn đã thấy cái vùng đất trái nó bị lệch ra ngoài. So again, you are controlling what the image looks like. Ở đây thấy là các bạn như vậy thì cái hình ảnh vùng đất trái chúng ta không đánh giá được hết. So angling up more superior, we start seeing the mitral valve. Ở mặt khác khi mà ta đi lên trên ở trước thì ta cắt qua cái lớp thẳng có qua hai lá. And in this view, of course, the anterior leaflet is on top, and this is the posterior leaflet. Ta sẽ nhìn thấy lá trước của ban hai lá ở phía trên và lá sau ban hai lá ở phía dưới. And as we angle up more superior, we start seeing the short axis of the aortic valve. Ở đây thì ta nhìn thấy ở mặt cắt này là mặt cắt phía bên trên ta nhìn thấy sang động mạch chủ. After the parasternal window, you slide the transducer out to the patient's apex. Cũng từ cái vị trí mặt cắt cận trực ngắn đó ta trượt cái đầu giò xuống về phía mỏm tim. And this is where we see all four chambers, the apical four chambers. Và ta thu được cái hình ảnh của vùng tim trùng họng. From this morning, this is of course where we get the global longitudinal strain from the apical views. Cũng từ mặt cắt này buổi sáng nay chúng ta đã nói rất nhiều về cái đánh giá về strain của vùng đất trái và đánh giá độ giãn của các vùng tim. The orientation of the heart within the chest is with the atria on top and the ventricles on the bottom. Vâng, đây là chỉ là cái bước mà đảo ngược lại cái hình ảnh để cho cái hình ảnh ta thu được trông gần giống như hình ảnh quả tim ở trong lồng ngực với nhĩ, các hai bột nhĩ nằm phía trên và hai bột thất nằm phía dưới. But in echocardiography, we invert that, and we have the ventricles on the top, the atria on the bottom. Đây là cái việc mà các nhà sư hay làm, tức là chúng ta đảo ngược cái tổ chức của một tim này trong hình ảnh, trên hình ảnh chúng ta thu được, tức là với các bột thất ở phía trên và các bột nhĩ ở phía dưới. Only echo does this. All other imaging modalities has it with atria on top and ventricles on the bottom. Chỉ có các nhà siêu tim thì mới có cái hình ảnh như thế, chứ còn phần lớn các phương pháp để nói hình ảnh khác người ta sẽ đưa cái hình ảnh của quả tim trở về với cả theo như giải phẫu. So we like to turn it upside down, and it is not good. Các bạn thích cái hình ảnh nào ạ? But that is what we deal with. In pediatrics, they invert the images, so pediatricians do it correctly. Với các nhà siêu tim nhi, các nhà siêu tim nhi khoa thì họ hay làm ngược lại với chúng ta, và đấy là cái cách để họ nhìn quả tim đúng hơn. And again, with color flow Doppler, we now have good flow because we are more parallel to flow into the ventricle and flow out of the ventricle. Với mặt cắt phối màu tim từ họ này chúng ta sẽ đánh giá được cái tín hiệu màu tốt nhất. Thế tại vì khi này lúc này thì các lọc màu nó sẽ song song với cả trục tim của chúng ta. We angle the beam up superior, we start seeing some of the left ventricular outflow tract and the aortic valve. Nếu chúng ta hướng cái đầu giò hướng về phía trước một chút, tức là trên hành lâm sàng chúng ta hơi ngửa tay ra một chút thì chúng ta sẽ nhìn thấy ban đầu một chút. We call this the apical five-chamber view, but I don't think there's really five chambers. Chúng ta hay gọi đây là cách một từ mỏng, nhưng mà tôi nghĩ nó cũng không hẳn là năng buồn. But here's an example looking with the apical four-chamber, angling up to see the aortic valve, LV outflow tract. Ở đây thì là một cái ví dụ của một cách mong buồn từ mỏng, nhìn từ mỏng tim thì đã thấy cái ban đầu máy chủ ở phía dưới. A good view for looking for aortic velocities and aortic insufficiency. Ở đây thì chúng ta sẽ thấy đây là một cách rất tốt để chúng ta đánh giá vận tốc qua ban đầu máy chủ cũng như là cái phần đất trái. So here it's just looking at normal flow during systole out the aortic valve. Thế là ta cho vào và để ta đánh giá những dòng chảy qua phần đường đất trái và ban đầu máy chủ. And the last window or position is subcostal. Cái mặt cắt cuối cùng chúng tôi hay khảo sát đấy là mặt cắt
here we can get the 4 chambers, and also we can look for the inferior vena cava. Ở đây thì chúng ta có thể thu được cái hình ảnh của 4 buồng tim, cũng như là đánh giá được các cái tĩnh mạch chiều trên, tĩnh mạch chiều dưới. So we see some of the liver, hepatic vein, IVC connecting with the right atrium. Từ mặt các này ta có thể thấy được đó ở đây là cái tĩnh mạch trên gan, tĩnh mạch trên gan này, tĩnh mạch chiều dưới và kết nối cận phải. This, of course, is a great view to look for the IVC dilated with right atrial pressures. Ở đây nên đây là một cách tốt nhất để chúng ta đánh giá được cái đường kính của cái tĩnh mạch chiều dưới và độ giãn, độ sạch của tĩnh mạch chiều dưới, để từ đấy chúng ta đánh giá được áp lực phải. Especially if the patient has a pericardial effusion, you are worried about tamponade. If the IVC is normal and collapses, then they probably do not have cardiac tamponade. Nếu mà bạn thấy là bệnh nhân có trong dịch màng tim và bạn nghĩ là bệnh nhân này có ép tim cấp, thì nếu mà ta nhìn thấy cái tĩnh mạch chiều dưới nó vẫn không có giãn và nó vẫn có cái độ sạch thì khi theo hô hấp thì khi đó bệnh nhân không có cái ép tim. And this was also where we measured it to see about right atrial pressures, to estimate that for right ventricular systolic pressures. Rồi như tôi buổi sáng đã nói, tức là ta đo cái đường kính tĩnh mạch chiều dưới và cái độ sạch của nó, để từ đấy ta ước tính ra được cái áp lực túi phải mà ta sử dụng trong công thức để tính áp lực xuống phổi. So I put together some pathologies, and I'll pair them with the normal versus some abnormality. Bây giờ ta sẽ đi một chút về bệnh lý, thì bên tay trái là chúng ta thấy cái hình ảnh tim xương tim bình thường, và bên này là có một cái bất thường. So we see the right pericardium on both sides, but here there is an echo-free space between the pericardium and the heart itself. Ở bên này ta vẫn thấy là cái màng ngoài tim nó dày, nó sáng lên như thế này. Thì ở bên tay phải ta thấy là gì, là vẫn màng ngoài tim ở đây, nhưng mà giữa hành tim và một màng ngoài tim ta thấy có một khoảng trống âm. But when you look at the ventricle, again, you look, is the left atrium normal? Here's normal. The ventricle is maybe hypertrophied, but good systolic function, and the aortic valve looks normal. Ở cái hình ảnh này ta thấy là gì, là nhĩ trái thì vẫn thường bình thường, vùng thắt trái thì có vẻ hơi bị đạm một chút nhưng vận động bình thường, co bóp bình thường, và cái hoạt động mạch chủ cũng bình thường. And of course the pericardial effusion. Như vậy thì chúng ta có kết luận là bệnh nhân có tràn dịch màng tim. And this is smaller pericardial effusion compared to this patient who has a very large pericardial effusion. Ở đây có cái sự so sánh giữa hai trường hợp, một trường hợp bên tay trái đấy là tràn dịch màng tim số lượng ít, và bên tay phải là tràn dịch màng tim số lượng nhiều. So looking at this parasternal long axis view, first again, is the left atrium normal? Compared to the aorta, the left atrium is very much larger. Ở đây nếu mà so sánh với cả mạch chủ thì ta thấy là vùng nhĩ trái giãn hơn rất nhiều. Then is the mitral valve normal? And the normal mitral valve, the anterior leaflet should tip up towards the septum. Here it is tied together. Ở đây ta thấy là có bất thường của vận động van hai lá bình thường thì khi mở nó sẽ đi sát vào với cả vùng vách lên nhĩ ở đây. Thế nhưng mà ở đây thì van hai lá, cái lá trước của van hai lá không mở ra được mà nó cứ như bị kết nối với cả cái lá sau. So it's classic for rheumatic mitral valve disease. Đây là một cái dạng bệnh rất là kinh điển của cái bệnh van hai lá. And the left ventricle looks okay, but the right ventricle is enlarged compared to the right ventricle. Nếu mà ta thấy là cái tương quan giữa cái vùng thất phải và thất trái thì vùng thất trái ở kích thước bình thường nhưng vùng thất phải giảm nhiều. So the good news is there is no pericardial effusion. The bad news is they have rheumatic mitral stenosis. Tin tốt cho bệnh nhân là bệnh nhân không bị tràn dịch màng tim, nhưng bệnh nhân tin xấu lại là bệnh nhân có hẹp hai lá do thấp. So this is the normal mitral valve, left atrium, compared to rheumatic heart disease. Các bạn nhìn để so sánh với hình ảnh xương tim bình thường, cái vận động của lá trước van hai lá và cái hình ảnh bên tay phải đấy là vận động của van hai lá ở bệnh nhân
tái do thất. And in the apical four-chamber view, similar patient with rheumatic mitral valve disease, very large left atrium. Đây là cái mặt cắt đuôi môn từ hỏng của một bệnh nhân có bệnh van tim, bệnh van hai lá do thất. Ta thấy là cái vùng nhĩ trái của bệnh nhân rất giãn. So this is a normal apical four-chamber, normal atrial, left atrium, right atrium, compared to the rheumatic patient. Chúng ta nhìn sang bên trái một cái hình ảnh bốn vùng từ hỏng của bệnh nhân bình thường, với kích thước vùng thất trái, vùng nhĩ trái, vùng nhĩ phải đều bình thường. Còn bên tay phải các bạn để ý thấy là gì, vùng nhĩ trái rất giãn. So again, looking at this patient, I look at the left atrium first. It looks a little dilated compared to the aorta. Đây là một hình ảnh bệnh lý khác. Các bạn sẽ thấy là nếu mà so sánh tương quan giữa nhĩ trái và giữa nhĩ trái và động mạch chủ, bình thường như lúc ban đầu nói tức là kích thước của động mạch chủ và nhĩ trái là tương đương nhau, nhưng ở đây thì nhĩ trái giãn hơn động mạch chủ rất nhiều. The mitral valve is not opening very well, but the ventricle is very dilated and hypocontractile. Ở đây thì là thấy là cái van hai lá mở không tốt lắm, và đồng thời là cái vùng thận nhĩ thất trái cũng giãn rất nhiều, và là bóp của vùng thất trái cũng kém. So the mitral valve, aortic valves are not opening because of low stroke volume. Ta đều thấy là gì là tức là van hai lá mở kém, và van động mạch chủ cũng mở kém là do cái hệ thể nhất bóp kém. So again, the normal peristernal long axis versus a dilated cardiomyopathy. Ta lại so sánh giữa một cái hình ảnh xương tim bình thường với một hình ảnh bệnh cơ tim giãn. This could be due to a viral myocarditis, could be toxic like alcohol. There's lots of different reasons why the ventricle fails. Cái bệnh cơ tim giãn này có thể có rất nhiều nguyên nhân, có thể do virus, có thể do nhiễm độc, ví dụ như là nhiễm độc rượu, hoặc là còn rất nhiều nguyên nhân khác nhau nó làm tim giãn ra. As you can imagine, this patient is probably very short of breath. Nếu mà trên lâm sàng ta sẽ thấy là bệnh nhân này rất khó thở. So no pericardial effusion, but a bad left ventricle. Đấy thì các bạn thấy là bệnh nhân không có tràn dịch hoàng tim, nhưng mà vùng tim trái kể cả chức năng tim trái rất kém. And here in the peristernal short axis, the level of papillary muscle is normal on the left, a dilated cardiomyopathy on the right. Và ta lại nhìn so sánh cái hình ảnh xương tim trùng ngắn ở bệnh nhân bình thường với cả một bệnh nhân bệnh cơ tim giãn, một tim trái rất giãn. You know, all of echocardiography is pattern recognition. So the more examples you see, then the better you will be able to identify the abnormalities. Như vậy thì lại thấy là gì, là khi mà ta đánh giá hình ảnh xương tim càng tốt, là đánh giá của ta với cả bệnh lý của bệnh nhân càng tốt hơn. So here we turned on color Doppler, looking for mitral regurgitation. And in the normal patient, there is no mitral regurgitation by color. Here is severe mitral regurgitation. Khi ta sử dụng lớp đen màu ở mặt cắt bốn buồng, ta thấy là bên tay trái là một trường hợp bình thường, không có hở hai lá, là có cái hở hai lá rất nhỏ ở đây. Cái còn bên tay phải của chúng ta thấy là cái tình trạng hở hai lá nặng. So in the long axis view, here is again no mitral regurgitation versus some mitral regurgitation in this dilated cardiomyopathy. Bên tay trái là cái hình ảnh xương tim bình thường, còn bên tay phải là cái hình ảnh bệnh nhân có cái hở hai lá nặng, và đồng thời là có cái vùng tim trái giãn. We tend to look at the size of the mitral regurgitation, the size of the colored jet. So this would be mild, this would be severe. Nếu chúng ta quan tâm đến kích thước của cái dòng hở hai lá thì ta sẽ thấy là bên tay trái là một cái trường hợp hở hai lá mức độ nhẹ, còn bên tay phải là trường hợp hở hai lá mức độ nặng. But there are problems with just looking at the size of the jet. So you have to be aware, does the patient have a normal blood pressure? And are you angling around seeing the entire jet?
Nhưng có vấn đề là nếu mà chúng ta chỉ để ý đến mỗi cái diện tích của dòng hở hai lá thôi thì chúng ta phải quan tâm đến cái huyết áp của bệnh nhân, huyết áp bệnh nhân có ổn hay không, hay là khi làm chúng ta phải quét cái đầu dò qua lại đánh giá ở nhiều cái góc khác nhau để đảm bảo được đánh giá được đầy đủ cái dòng hở. But you also look at this left atrium, and this left atrium is not as enlarged as the one with the larger mitral regurgitation jet, the more severe. Rồi chúng ta đánh giá thêm cả những cái dấu hiệu gián tiếp như ở bên tay trái này, chúng ta thấy là cái bộ nhĩ trái ở đây nó không giãn nhiều như cái bộ nhĩ trái ở bên này. And this is the aortic valve in the normal patient versus somebody with aortic stenosis. Thế thì chúng ta thấy là hình bên trái cho thấy một cái vận động một cái hình ảnh van động mạch chủ bình thường, và bên tay phải đấy là trường hợp của một cái mạch chủ kích. So the left atrium is normal size, the mitral valve is fairly normal, but the left ventricle has hypertrophy, and the aortic leaflets are thick and not opening. Ở đây cho thấy là nhĩ trái ở kích thước bình thường, cái động mạch chủ cũng ở kích thước bình thường, nhưng mà cái van động mạch chủ của họ vôi rất nhiều, rồi thì cái thành thất trái cũng dày. Nhưng mà xin lỗi là ai để chỉ thì chắc là mình chỉ nữa trước khi ông nói. Of course, we would use continuous wave Doppler to look at the velocity and the gradient across that valve. Rồi nếu mà chúng ta cho các lai màu vào, chúng ta sẽ thấy dòng chảy qua van động mạch chủ. So this is the normal patient with no aortic insufficiency, aortic regurgitation, versus some diastolic flow with mild to moderate aortic regurgitation. Trước khi dịch thì tôi cũng xin lỗi rất là các bạn nào mà không chỉ đúng ý em thì đừng chỉ nữa ạ. Rất là khó cho những người khác theo dõi ạ. Thế thì ở đây khi chúng ta cho lớp level vào, chúng ta sẽ thấy là gì là dòng phụt ngược lại từ động mạch chủ xuống thất trái, rồi đến hở chủ. Ai đang chỉ thì xin dừng lại ạ, không thì mất tập trung cho dịch như vậy. And this patient, of course, has both some mitral regurgitation and some aortic regurgitation. Ở cùng một cửa sổ lớp len này, chúng ta sẽ thấy là có cả cái hở hai lá và hở chủ bên kia. Người nước ngoài Probably more on the mild side. Ở đây thì ta thấy là bệnh nhân này có cả hở hai lá nhẹ lẫn hở chủ nhẹ, mức độ hở nhẹ đến vừa. Versus this patient with severe aortic and mitral regurgitation. Còn đây là trường hợp mà có hở hai lá nặng và hở chủ nặng. So the left atrium is enlarged, a large mitral regurgitation, systolic flow, and a large diastolic aortic regurgitation. Ở đây ta thấy là gì là đầu tiên là thấy bệnh nhân có một nhĩ trái rất là giãn, sau đấy thì cái dòng hở hai lá, dòng màu của hở hai lá rất là rộng, và cũng như dòng màu của hở chủ. And this is the normal again, of course, versus the hypertrophic cardiomyopathy where the ventricle walls are much thicker. So sánh với cả hình ảnh trước khi bình thường thì ta sẽ thấy là gì là một nhĩ trái giãn, bụng tim trái thì các thành tim dày và có kém. These wall, the function of the left ventricle is also depressed or down. Cái vùng thất trái co bóp kém này ta sẽ thấy là cái chức năng co bóp của thành tim giảm. So they would have two problems. One is diastolic filling, and then systolic function. Ở đây bệnh nhân có hai vấn đề, một là cái rối loạn về chức năng tâm trương, và thứ hai là rối loạn về chức năng hấp thu. And in the subcostal position, besides looking at the IVC, this is the four chambers in a patient with a pericardial fusion. Ở đây hình ảnh này cho thấy là bệnh nhân có xạ dịch màng tim. Thế chúng ta thấy rất là cả cái xạ dịch màng tim ở cái phía của cái là nó lan tỏa bao quanh cả quả tim. So we see the liver and then an echo-free space, fluid around the heart. Ta thấy ở phía trên đó là gan của bệnh nhân, thế ở phía dưới là bao quanh quả tim, đấy là một khoảng trống âm do dịch. And this is a normal subcostal IVC, inferior vena cava, into the right atrium versus a dilated IVC. Ở bên tay trái ta thấy một cái hình của tĩnh mạch chủ dưới bên
đối với cả nhĩ trái. Tuy nhiên mà nhĩ phải, thế gần thì bên tay phải ta thấy là hình ảnh của cái tĩnh mạch chủ dưới giãn đối với nhĩ phải. This would indicate high right atrial pressures, maybe from tricuspid regurgitation, maybe from cardiac tamponade. Ở bệnh nhân này thì chúng ta sẽ thấy là một cái tĩnh mạch chủ dưới giãn có thể là do cái tình trạng thở ba lá nặng hoặc cũng có thể là do ép tim. And here we're measuring the IVC. This one measures 2.8. So any measurement greater than 2.1 is dilated. Đo được kính tĩnh mạch chủ dưới thì ta thấy là 28,5, lớn hơn với các cái ngưỡng bình thường là 21. And you want to measure it just past the hepatic vein, just right about that level. Chúng ta sẽ đo ở cái vị trí mà phía dưới của tĩnh mạch trên gan, ở cái ngưỡng như này. So those are just some short examples, and now I think we'll open it up for questions. Bây giờ đấy là cái bài báo cáo đã kết thúc và xin các bạn cho câu hỏi. Thank you. Ai có câu hỏi xin đặt câu hỏi.